Cuba hiện đang chìm trong bóng tối cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng vì khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng. Mất điện liên miên, xăng dầu thì khan hiếm, cuộc sống của người dân thì đảo lộn. Và điều thú vị là Việt Nam, đất nước cách Cuba nửa vòng trái đất, đang giang tay giúp đỡ, đặc biệt trong lĩnh vực điện mặt trời. Cuba nằm ở vùng biển Caribe, là hòn đảo lớn nhất trong quần đảo mà họ tại vị. Nó giống như chiếc chìa khóa vàng của vịnh Mexico. Quốc gia này có vị trí địa lý chiến lược khi nằm giữa Bắc Mỹ, Trung Mỹ và Nam Mỹ. Phía bắc của Cuba là một vùng biển giáp với bang Florida của Mỹ qua eo biển Florida, cách chỉ trên dưới 150 km. Phía tây là bán đảo Yucatan của Mexico và phía nam là biển Caribe cũng như là Jamaica. Phía đông là Haiti. Với vị trí như một nút giao giữa Đại Tây Dương và vùng biển Caribe, Cuba từ lâu được coi là cửa ngõ hàng hải quan trọng của châu Mỹ Latin và là một điểm trung chuyển then chốt. Ở đây có chính trị, có kinh tế, có quân sự, ai cũng muốn nắm giữ Cuba. Trong thời chiến tranh lạnh, Liên Xô từng đặt tên lửa ở đây, khiến Mỹ đứng ngồi không yên, đặt tên lửa ngay bên dưới nước Mỹ trong cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba nổi tiếng vào năm 1962. Chính vì điều này và vị trí của Cuba, Mỹ đã áp đặt lệnh cấm vận lên Cuba từ những năm 1960, kéo dài cho đến tận hôm nay. Lệnh cấm vận này không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế mà còn đóng vai trò lớn trong khủng hoảng năng lượng hiện nay của Cuba. Nhưng trước khi nói về chuyện này, hãy cùng tìm hiểu xem chuyện gì đang xảy ra trên hòn đảo xinh đẹp này. Tháng 3 năm 2025, cả đất nước Cuba, từ Havana sầm uất đến những ngôi làng nhỏ ở miền núi, đột nhiên tối om vì mất điện. Không phải vài tiếng mà là cả ngày, thậm chí nhiều ngày liên tiếp. Và đó là lần thứ tư trong vòng nửa năm mà lưới điện quốc gia của Cuba sụp đổ hoàn toàn. Từ đó đến nay thì cũng xảy ra rất nhiều sự kiện mất điện khác. Đó chỉ là một trong rất nhiều ví dụ trong một cuộc khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng ảnh hưởng đến từng ngóc ngách đời sống của người dân Cuba. Nguyên nhân chính là do các nhà máy điện của Cuba như là nhà máy điện Antonio Guterres ở tỉnh Matanzas liên tục gặp sự cố. Nhà máy này thì được xây rất lâu rồi, từ thời Liên Xô. Bây giờ nó giống như một chiếc xe cũ kỹ, cố gắng mà ì ạch chạy trên đường, hỏng thì chẳng có gì để mà thay thế. Hơn 80% điện Cuba đến từ những nhà máy chạy bằng dầu. Nhưng vấn đề là dầu thì không có đủ. Thiếu nhiên liệu, thiếu chất đốt khiến các nhà máy hoạt động cầm chừng hoặc tệ hơn là ngừng hẳn và xếp xó. Câu hỏi là tại sao lại phải phát triển nhà máy chạy bằng dầu làm gì cho tốn kém? Tại sao không phát triển thủy điện như ở Việt Nam, như cái cách Liên Xô đã giúp Việt Nam xây dựng nhà máy thủy điện Hòa Bình? Đây là một câu hỏi rất hay. Nhiều người nghĩ rằng Cuba là đảo ở giữa biển như thế thì kiểu gì chẳng có mưa thì có sông, sao không tận dụng làm thủy điện cho đỡ khổ? Nhưng mà thật ra Cuba gần như không thể phát triển thủy điện quy mô lớn bởi vì địa lý của họ không cho phép. Khác với Việt Nam, có nhiều dãy núi cao, có nhiều con sông lớn và hùng vĩ như sông Đà, nơi đặt nhà máy thủy điện Hòa Bình chẳng hạn. Cuba chủ yếu là địa hình bằng phẳng, đồi núi thấp. Những con sông ở đây vừa ngắn, vừa nhỏ, vừa không đủ độ dốc để mà tích nước và tạo ra dòng chảy mạnh. Đây là yếu tố then chốt để xây dựng đập thủy điện. Những con sông dài trên 100 cây số ở Cuba chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay mà thôi. Cuba cũng có mùa mưa và mùa khô, và mùa khô của nó thì rất là gay gắt. Nhiều khu vực bị hạn hán vào mùa khô, nước còn chẳng đủ dùng cho nông nghiệp thì làm sao đủ chạy để mà phát điện. Việc không có nguồn nước ổn định khiến Cuba không thể duy trì được các nhà máy thủy điện suốt cả năm. Nếu như ví Việt Nam là nơi có thể tận dụng triệt để thủy điện thì Cuba giống như một con thuyền khô cạn giữa đại dương. Địa hình thì không thuận lợi, nguồn nước thì không ổn định, khiến Cuba khó thoát khỏi cái vòng luẩn quẩn của điện yếu, điện chập chờn và điện mất. Kết quả là người dân phải chịu cảnh mất điện từ 10 cho đến 20 tiếng mỗi ngày, đặc biệt là ở những tỉnh không phải là thủ đô Havana. Cảnh này nông thôn Việt Nam ngày xưa còn không khổ bằng. Ở thủ đô, tình trạng có khá khẩm hơn một chút, nhưng cũng không tránh khỏi những ngày tối om. Các bạn cứ hình dung mà xem, bây giờ cuộc sống hàng ngày mà không có điện thì không có máy bơm nước, không có tủ lạnh, không có internet, không có điều hòa, không có sạc điện thoại rồi không có đủ thứ. Thực phẩm trong nhà cũng hỏng hết, nước sạch khan hiếm, điện thoại hết pin. Mà có lẽ thực phẩm với người Cuba chưa kịp hỏng bởi vì rất thiếu. Các trường học thì khổ sở, công sở chỉ cho nhân viên thiết yếu đi làm. Quán bar, nhà hàng phục vụ khách du lịch phải chạy bằng máy phát điện chạy bằng xăng, nhưng xăng thì cũng khan hiếm nốt. Thế là người dân phải quay về dùng củi để nấu ăn, như thể sống lại thời thế kỷ thứ 19. Chưa kể, Cuba còn phải đối mặt với tình trạng thiếu xăng dầu nghiêm trọng. Hàng dài người xếp hàng tại những trạm xăng bên những chiếc xe cũ kỹ chạy đã vài chục năm, nhiều khi chờ cả ngày cũng chẳng mua được giọt nào.
Chính phủ phải ưu tiên cho xe công, xe cứu thương và taxi chính thức nên người dân càng thêm khó khăn. Tình trạng này không chỉ làm đảo lộn cuộc sống của người dân mà còn khiến nhiều người dân cảm thấy bất mãn. Vậy tại sao Cuba, một đảo quốc xinh đẹp, một đảo quốc từng tự hào với y tế miễn phí, giáo dục miễn phí và cũng có một quãng thời gian rất cường thịnh, giờ lại rơi vào tình cảnh này? Nên nhớ rằng trước đây Việt Nam còn khó khăn hơn cả Cuba và Cuba đã giúp đỡ Việt Nam. Trước hết thì hệ thống cơ sở hạ tầng điện của Cuba đã quá cũ kỹ và thiếu đầu tư. Cũ và thiếu đầu tư thì chứng tỏ là hết tiền. Những nhà máy điện như là Antonio Guterres hay là Fenton đều được xây từ thời Liên Xô. Bây giờ thì đã xuống cấp nghiêm trọng lắm rồi. Chúng không chỉ cũ mà còn dùng dầu thô nặng của Cuba, chứa nhiều lưu huỳnh khiến máy móc rất là nhanh hỏng. Nhanh hỏng thì Cuba lại không có đủ tiền để mà bảo trì hay là nâng cấp những nhà máy này. Khi mà Liên Xô sụp đổ, Cuba mất đi nguồn viện trợ khổng lồ, rơi một giai đoạn gọi là giai đoạn đặc biệt. Đây là cái thời kỳ khủng hoảng kinh tế với mất điện và thiếu thốn đủ thứ. Dù đã cố gắng phục hồi, Cuba chưa bao giờ có đủ tiền để hiện đại hóa mạng lưới điện của mình. Tính đến năm 2025, chỉ 1/3 công suất các nhà máy điện của Cuba là hoạt động bình thường. Tiếp nữa, đó là Cuba đang thiếu nhiên liệu trầm trọng. Hơn 80% điện của Cuba phụ thuộc vào dầu. Nhưng mà dầu thì Cuba lại không có sẵn và dầu lại phải nhập từ những nước như là Venezuela, Nga hay là Mexico. Tuy nhiên, mọi thứ bây giờ thì kinh tế nó khó khăn, nước nào cũng khổ như nhau cả. Venezuela từng cung cấp hàng vạn thùng dầu mỗi ngày cho Cuba, bây giờ thì cũng giảm đi rất nhiều bởi vì chính Venezuela khổ không khác gì Cuba. Nga và Mexico cũng giảm xuất khẩu bởi vì vấn đề nội bộ. Kết quả là Cuba phải mua dầu trên thị trường quốc tế, mà dầu này thì lấy đâu ra giá ưu đãi, thế nên giá rất cao, trong khi ngân sách thì lại ít tiền. Cuối cùng thì không thể không nhắc đến lệnh cấm vận của Mỹ. Trong mắt của Cuba thì Mỹ là một nhân vật phản diện, nhưng cũng là lời bào chữa cho nhiều vấn đề tại chính đất nước Cuba. Từ những năm 1960, Mỹ áp đặt lệnh cấm vận toàn diện lên Cuba, cấm mọi giao dịch thương mại và tài chính. Chính phủ Cuba nói rằng lệnh cấm vận khiến họ không thể vay tiền từ quốc tế, không thể mua phụ tùng sửa chữa nhà máy điện và phải trả giá cao hơn để nhập dầu qua trung gian. Phía Mỹ thì họ lại nhìn theo kiểu khác. Họ cho rằng khủng hoảng ở Cuba là do quản lý kinh tế yếu kém, không đầu tư đúng chỗ và phụ thuộc quá nhiều vào những nước bạn bè không ổn định như là Venezuela chẳng hạn. Mỹ lập luận rằng lệnh cấm vận không liên quan trực tiếp đến sự cố lưới điện mà vấn đề nằm ở hệ thống kinh tế kế hoạch hóa tập trung của Cuba, bao cấp như Việt Nam ngày xưa. Vậy thì ai đúng ai sai? Có lẽ là cả hai bên đều có lý, nhưng dù bên nào đúng bên nào sai thì người dân Cuba mới là những người chịu thiệt thòi nhiều nhất. Lệnh cấm vận làm khó thêm, còn việc thiếu cải cách ở kinh tế trong nước cũng có phần không nhỏ vào cuộc khủng hoảng của Cuba. Giữa lúc Cuba chìm trong khủng hoảng thì họ luôn nhìn thấy một cánh tay ở nửa bên kia của trái đất. Một tia hy vọng ló dạng từ một người bạn cách xa hàng ngàn km, nửa vòng trái đất rẽ tầng mây, đó chính là Việt Nam. Việt Nam và Cuba có mối quan hệ đặc biệt được xây dựng từ thời của Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro. Việt Nam luôn sẵn sàng giúp đỡ Cuba. Trong bối cảnh mà Cuba thiếu điện trầm trọng, Việt Nam đang đóng vai trò quan trọng trong việc giúp Cuba phát triển điện mặt trời. Đây là một giải pháp bền vững để giảm phụ thuộc vào dầu nhập khẩu. Tháng 7 năm 2025, tại thành phố Hồ Chí Minh, một chiến dịch gây quỹ đầy ý nghĩa đã được khởi động để hỗ trợ lắp đặt hệ thống điện mặt trời tại những trường tiểu học của Cuba. Mục tiêu là đảm bảo nguồn điện ổn định và lâu dài cho học sinh Cuba, giúp các em có điều kiện học tập tốt hơn giữa lúc đất nước Cuba đang đối mặt với việc mất điện liên miên. Nhưng tại sao Cuba lại là điện mặt trời? Bởi vì Cuba là một quốc gia ngập tràn ánh nắng, một quốc gia từng được mô tả là nắng rực trời tơ và biển ngọc, đào tươi một dải lụa đào bay. Và đó là điều kiện tuyệt vời để phát triển điện mặt trời. Tuy nhiên, hiện nay, chỉ dưới 5% điện của Cuba đến từ những nguồn năng lượng tái tạo, trong đó có điện mặt trời. Việc lắp đặt các hệ thống điện mặt trời tại những trường học thì không chỉ giúp giảm áp lực lên lưới điện quốc gia mà còn mang lại ánh sáng cho học sinh, gió mát cho học sinh, đặc biệt ở những khu vực chịu mất điện kéo dài. Đây là một bước đi nhỏ nhưng ý nghĩa, thể hiện tinh thần lá lành đùm lá rách của người Việt Nam dành cho bạn bè Cuba. Ngoài chiến dịch này, Việt Nam cũng đang chia sẻ kinh nghiệm phát triển năng lượng tái tạo với Cuba. Việt Nam đã đạt được những bước tiến đáng kể trong lĩnh vực điện mặt trời với chi phí sản xuất điện mặt trời thấp hơn nhiều so với chi phí sản xuất điện từ than và khí đốt. Những kinh nghiệm này có thể là bài học quý giá cho Cuba, giúp họ xây dựng những chính sách khuyến khích năng lượng tái tạo hiệu quả hơn.
Vậy Cuba sẽ thoát khỏi khủng hoảng này như thế nào? Có một vài tia hy vọng như đã nói, nhưng con đường phía trước không hề dễ dàng. Trước hết, năng lượng tái tạo phải là hướng đi tất yếu, có điện mặt trời, có điện gió. Cuba cũng đang hợp tác với Trung Quốc để xây dựng các công viên năng lượng điện mặt trời. Tuy nhiên, tiến độ triển khai thường chậm bởi vì thiếu vốn và rào cản hành chính rất loằng ngoằng. Chính phủ Cuba cũng khuyến khích người dân mua hệ thống điện mặt trời trên mái nhà kèm pin lưu trữ. Nhưng với thu nhập trung bình chỉ vài chục đô một tháng thì đây gần như là điều không tưởng. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Liệu Cuba có thể vượt qua khủng hoảng? Và Mỹ có nên nới lỏng cấm vận để giúp đỡ người dân Cuba hay không? Hãy để lại bình luận bên dưới. Rất muốn nghe ý kiến của các bạn. Nếu bạn thấy thích video này, đừng quên nhấn like, subscribe và chia sẻ để ủng hộ kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.